Chào các bạn, tôi đang ở trong không gian của Manji Art Space với triển lãm rất đặc biệt của nghệ sĩ Đào Châu Hải. Hãy cùng 5 phút dành cho nghệ thuật chiêm ngưỡng và phân tích cái sự đặc biệt của triển lãm này. Điêu khắc gia Đào Châu Hải là điêu khắc gia nổi tiếng, là bậc thầy trong làng điêu khắc Việt Nam. Ông là người đầu tiên giới thiệu vật liệu sắt hàn đến với điêu khắc Việt Nam. Trước đó thì chúng ta vẫn có những cái vật liệu khác rất là truyền thống như là gỗ, đá, đúc đồng. Nhưng mà với cái ngôn ngữ là sắt hàn ấy, thì nghệ thuật điêu khắc Việt Nam có thêm một sự lựa chọn rất là khỏe khoắn, rất là linh động mới. Điêu khắc gia Đào Châu Hải là bậc thầy và là người dẫn đường chỉ lối cho rất nhiều các điêu khắc gia trẻ tuổi khác, thành công khác ở Việt Nam. Ví dụ như là chúng ta có thể thấy là Vũ Bình Minh, Thái Nhật Minh, Trần An, Khổng Đỗ Tuyền. Tôi có một cái video khác phân tích một cái tác phẩm mà sử dụng chất liệu sắt hàn rất là tinh tế, và chính cái phần sắt hàn đấy lại làm nên một cái giá trị khác của tác phẩm. Các bạn có thể xem ở trên link. Triển lãm này đặc biệt ở những điểm nào? Điều đặc biệt đầu tiên là triển lãm được dự định diễn ra ở một cái không gian khác, ở một địa điểm khác. Nhưng mà vì Covid tạo ra những cái rào cản, thế cho nên là công chúng yêu nghệ thuật ở thủ đô lại có cơ hội chiêm ngưỡng một cái triển lãm hết sức đột xuất, hết sức ngắn ngày nhưng mà chất lượng rất là cao. Điều đặc biệt thứ hai của triển lãm là ở cái vật liệu. Nhà điêu khắc Đào Châu Hải dùng những cái tấm thép mỏng lớn và dùng cái công nghệ cắt hình CNC ấy, thì cái việc cắt hình CNC nó tạo ra cái hình chính và cái phần thừa còn lại. Nhưng cái phần thừa còn lại đấy cũng được sử dụng bưng vào trong triển lãm này cùng với các phụ tá của mình, nhà điêu khắc Đào Châu Hải tạo ra một cái không gian không chỉ có bày tác phẩm mà như là một cái sắp đặt lớn, đem lại một cái cảm xúc rất là đặc biệt cho người xem. Trong lời giới thiệu về triển lãm của mình thì điêu khắc gia Đào Châu Hải có nói về cái thinh không và cái hiện hữu, cái còn và cái mất, hoặc theo tôi hiểu là cái đặc và cái rỗng. Ở trong khuôn hình này các bạn có thể dễ dàng nhận ra là cái việc cắt CNC ấy, thì chúng ta được những cái hình này, và phần còn lại của tấm thép thì chúng ta được cái hình này, và hai cái hình này đều góp phần tạo thành hai cái tác phẩm khác nhau. Vậy thì ở đây chúng ta có một cái câu hỏi là cái nào chính mới là cái đặc, cái nào mới là cái rỗng, cái nào mới là cái được cắt ra từ tấm thép, hay là cái nào mới là cái còn lại để sử dụng cho cái việc khác. Thì rõ ràng ở đây chỉ là cái quan điểm của mỗi người xem là cái nào lấp đầy vào cái nào. Đây là một cái triển khai khác của cái câu hỏi có hay không. Cái miếng thép này được cắt nhỏ CNC, cắt thu nhỏ dần dần và được xếp liên tiếp lại với nhau. Và cái sự xếp liên tiếp tuần tự đấy nó tạo ra những cái diện khác. Những cái diện ảo này không phải là do tác giả mà mài giũa hay đúc thành, mà chẳng qua là do những cái lớp liên tiếp của những cái lá thép xếp lại với nhau. Thế lại là một lần nữa chúng ta lại có cái câu hỏi về việc tồn tại hay không tồn tại những cái diện này. Và một cái điều đặc biệt nữa của cái triển lãm này, như tôi đã nói ở đầu clip, là ở đây không phải chỉ là một cái triển lãm điêu khắc với một cái tác phẩm hay những cái tác phẩm điêu khắc bày ở giữa sàn nhà, mà ở đây là một cái triển lãm kết hợp với sắp đặt. Chẳng hạn như ở đây chúng ta có những cái tác phẩm điêu khắc treo trên tường hoặc là để giữa sàn nhà và được bày ở trong một cái hồ nước nhân tạo. Và cái hồ nước này với cái cột trụ này cũng tạo ra trước tiên là tạo ra sự tương phản về chất liệu giữa cái rất là rắn chắc và những cái rất là linh động. Hai nữa là cái bố cục này nó tạo ra cái liên tưởng về cái Linga Yoni, cái âm cái dương trong văn hóa cổ. Cái sắp đặt ánh sáng chẳng hạn cũng rất đặc biệt. Ánh sáng ở trên trần chiếu vào tác phẩm xuyên qua gương và hắt lại xuống sàn nhà. Ánh sáng ở trên trần chiếu xuống mặt nước và hắt ngược trở lại lên trần nhà, tạo nên những cái chuyển động tương phản với cái sự tĩnh tại của tác phẩm. Và tất cả những cái sự kết hợp đó lại một lần nữa cho chúng ta thêm những cái suy nghĩ về cái thinh không và cái hiện hữu, cái chủ đề chính, cái suy nghĩ chính của toàn bộ triển lãm ngày hôm nay.
Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình 5 phút dành cho nghệ thuật, clip nói về triển lãm của nghệ sĩ Đào Châu Hải. Hãy like và subscribe để chúng tôi có thể thông báo tới các bạn mỗi khi chúng tôi có video mới. Xin cảm ơn.